Tổng chào cả nhà, chúc cả nhà ngày mới nhiều niềm vui và nhiều sức khỏe ha. Hôm nay mình review cả nhà mình cùng sửa cái con Humvee Nadomat model là EV 1940 ha, 1940. Đây, công suất 1800W vậy ha. 6 đầu gắt micro nó vào ha. Con Nadomat này nặng lắm ha, nằm lên rất là nặng ha. Cái hiện tượng của nó là nghe nói khách mà gắn cái lộn cọc chập cái cọc ha, chập cái cọc nó cháy, chập cọc bài lo sao nè nó cháy, hát có tiếng lên nó ngạt không à, nó ngạt tiếng không ha. Bây giờ mình sẽ mở ra mình vệ sinh con này ha. Điện nổi rồi. Kênh 20D, kênh 40 con, xài có 2 con tụ, bên 2 tụ cộng là có 4 con tụ, 2 rồi 1 trên chữ E ha. Đây thấy chữ nám này. Nãy bụi kinh khủng luôn. Không quét bộ vệ sinh không mất thời gian rất là dài luôn. Những dàn mạch con Nadomat thì cũng thông dụng bình thường nữa ha. Bút hai cái nguồn này nặng quá trời nặng luôn, bị hát tiếng nó nghẹt. Con này giấu thì có sửa rồi nè, có ra xử lý rồi nè. Nhà mở kiểm tra những dàn DH coi có con nào nó bị chập sự cố vậy không ha. Kiểm tra mấy con chở này đó, anh thấy là rõ vậy đó ha. Con Nadomat ha, chắc ha, model là 1940 ha, hát tiếng nghẹt ha. Mình sẽ khắc phục. Con Nadomat 40D đây làm rất là cực khổ đây. Cái mặt nhôm u nhưng đôi 2 kênh chung một con, mở ra làm khó khăn đi. Mà bụi đóng kinh khủng luôn nha cả nhà, quá trời luôn bụi luôn ha. Cái bài lo cháy thì cọc bài lo cháy thì mình thả thay rồi ha. 2 kênh chỉ hát bị ngạt hết trơn, mình cũng đã xử lý rồi. Xử lý được luôn rồi. Một số linh kiện này, linh kiện nó hư nên mình thay vào đây nè ha. Gener trời nhỏ gì tụ gì nó cháy á, rồi nó đứt, có một số xét đứt, còn một số trái đứt luôn ha. Một kênh phải mình ha, kênh bên trái mình ha, cũng này vậy luôn ha. Đây là thấy trái không, với trái này thay vô đã xử lý rồi. Cái phần mạch này nó ra gì đây, quá trời tình càng luôn đó. Thì mình đã thử làm mà đã chạy rồi đó ha. D nó không chết D mà nó chết những linh kiện hơn. Cái chạm D là nó còn nổ dữ nữa. Còn trên cái phần bo tín hiệu sau này ha, ở sau đít này nè, cái nhà xem coi, có một số linh kiện nó xét bị đứt chân luôn á nè. Con này đã bị đứt chân luôn rồi thấy không, đứt chân lật lì luôn, nó xét đứt luôn ha. Rồi bụi đóng bám quá trời á, lâu mà không chịu, mấy năm nay không chịu bảo trì, không bảo trì vệ sinh vậy trơn á. Nó bám vô những cái chân chở này nè, nó bám vào những cái chân chở này nè ha. Nó bị áo một lớp xét ha. Mình sẽ xử lý á, mình dùng bằng chải sạc hoặc là gì mình cạo qua xương một lớp ha. Nó chưa có đứt chân nha, nó áo một lớp thôi. Nó áo một lớp này, nếu mà mình không xử lý cái này ha, là cái độ bền nó không có ha. Nó sẽ quay nó xét, nó sẽ đứt chân ngang chân luôn. Nó trên mặt trên này rất là sáng nè. Mình sẽ tiến hành mình những con tụ nào bị xét đứt luôn thì mình thay. Còn mấy con
chở nào mà nó không đứt thì nó áo lớp thì mình vệ sinh cho sạch nó ra, cạo tiên ra rồi mình rửa lại ha. Cái hậu quả ha, những con âm ly hoặc những con lo kéo mà để bụi bám quá trời mấy năm trời ha, không bảo trì bảo dưỡng là như vậy nha, chập cháy nè ha, dễ bị lắm ha. Mình sẽ xử lý tiếp cái vùng này ha. Thời gian dài ha, mình vệ sinh một lớp rất là mạnh luôn ha, mình vệ sinh cạo một lớp mặt đó, nó bị rỉ sét á, cho nên linh kiện bây giờ nó sáng rồi ha, sáng sạch đẹp ha, mình rửa lớp xăng qua đó nha. Quá ok ha. Giờ mình test thử nhẹ cái cho cả nhà xem nè ha. Giờ mình cắm nguồn, giờ mình test nhẹ thôi, test cái coi. Mở nhạc test lo ha. Test lo. Cái mặt chỉnh này để đằng trước mình không có dễ sử dụng ha. Đồ bên này nè. Đó, nó lên rồi đó. Một kênh ha, mình nói cái kênh nó nằm bên phải mình ha, có tay mình dơ ra đó ha. Giờ mình rút điện ra nè, rút điện ra mình đổi dây lo ha, mình đổi dây lo nha. Đây nè bên phải ha, mình đổi quay bên trái mình lại ha, mình test thử cái đồng điều không, hai kênh nó chạy ok không ha. Xong bắt đầu là mình sẽ gáp vào nha ha, đưa cái đường dây nhợ này ha, mình dặn phải cho gọn nha. Đó. Quẹt chặt nhau một cái là nó cháy nổ, rất là nguy hiểm nha, tốn phí mình nha. Rồi giờ mình cắm nguồn lại nè, bên trái rồi nữa ha. Rồi đây đóng một cái cạch liền ha. Rồi công tắc rồi, kết nối nhớ luôn. Rồi ha, rất là trong rồi ha.
đó, mình là test xương qua cái thôi, tại vì mình chưa có gắn mấy cái nhôm giải nhiệt rồi nào, mình không có hát lâu. Rồi bây giờ mình gấp vào cho hoàn thành luôn ha. Rồi con Nanomat ha, về gáp vô cho gọn gàng chơi ha. Mình đang bật nguồn, mình đang sử dụng này ha, gáp cho gọn là quay mình sẽ giao khách, mình test lại lần cuối cùng nó 2 kênh như thế này ha. Đó nè. Cái lo kia tè tè là do cái bọc đó ha, mình thử cái lo của bắp đó ha. Mới nghe tè tè cái bọc thông hơi, cái bọc nó thông hơi á. Rồi đó ha. Mình cái kênh này nó thử bên tay trái ha. Rồi bên tay phải lại mình thử lại nữa nè. Cái này mình thử là giai đoạn cái cuối cùng mình gáp vào gọn gàng chứ. Gửi cho khách hàng nha. Đó dây lo câu cọc lo không? Câu cho gọn gàng này, không có lú ở ngoài, vì đâu có sự cố mà. Câu ẩu tả rồi nó chập với nhau. Hỏi sao nó có sự cố nó chập trái ha. Cái này cái nhà nào mà đang xài đồ này ha, cũng rút cái kinh nghiệm một bài học nha. Ảnh hưởng nha, tốn thêm cái phí mình nha, đáng kể ha. Mình hát bên phải nãy bên trái ha, giờ tôi bên phải mình là. Rồi ok ha, vậy là video đây kết thúc rồi cả nhà.